chào tới quý vị khán giả và quý nhà đầu tư đang theo dõi chương trình tư vấn pháp luật về đầu tư của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK với chủ đề thủ tục mở tài khoản vốn đầu tư gián tiếp của nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam. Tôi là Hà Anh, chuyên viên pháp lý của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Và tôi là Thùy Dương, chuyên viên pháp lý của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Cảm ơn quý vị tiếp tục đồng hành cùng chương trình trong số phát sóng hôm nay. Thưa quý nhà đầu tư, Việt Nam với những ưu thế về nguồn nhân lực, tiềm năng phát triển và khả năng thích ứng thì đã thu hút một lượng lớn thương nhân có nhu cầu đầu tư kinh doanh vào Việt Nam. Theo quy định của pháp luật thì nhà đầu tư có quyền được mở tài khoản vốn đầu tư gián tiếp tại Việt Nam. Tuy nhiên, để thực hiện thủ tục này thì có thể là nhà đầu tư sẽ gặp phải một số vướng mắc liên quan đến điều kiện, thủ tục cũng như là thành phần hồ sơ để thực hiện thủ tục này. Chính vì vậy, để làm rõ về thủ tục mở tài khoản vốn đầu tư gián tiếp của nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam thì chúng tôi sẽ trao đổi và làm rõ trong chương trình ngày hôm nay. Vâng, đối với thủ tục mở tài khoản vốn đầu tư gián tiếp tại Việt Nam thì trước hết chúng ta cần hiểu thế nào là đầu tư gián tiếp và tài khoản vốn đầu tư gián tiếp. Đầu tư gián tiếp hiểu nôm na là đầu tư thông qua hình thức góp vốn, mua cổ phần, mua cổ phiếu, trái phiếu hay các giấy tờ có giá khác, hoặc thông qua quỹ đầu tư chứng khoán, hoặc qua các định chế tài chính trung gian khác để thực hiện đầu tư vào Việt Nam, và nhà đầu tư không trực tiếp tham gia quản lý hoạt động đầu tư hay điều hành quản lý tổ chức kinh tế. Tài khoản vốn đầu tư gián tiếp là tài khoản thanh toán bằng đồng Việt Nam do nhà đầu tư mở tại ngân hàng được phép. Đây là các ngân hàng thương mại hoặc chi nhánh ngân hàng nước ngoài. Tài khoản vốn đầu tư gián tiếp là tài khoản thanh toán bằng đồng Việt Nam do nhà đầu tư mở tại ngân hàng được phép. Đây là các ngân hàng thương mại hay chi nhánh ngân hàng nước ngoài tại Việt Nam được phép thực hiện thủ tục này. Nhà đầu tư sẽ sử dụng tài khoản này để thực hiện các giao dịch thu chi liên quan đến hoạt động đầu tư gián tiếp tại Việt Nam. Vậy với thủ tục mở tài khoản vốn đầu tư gián tiếp của nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam thì không biết là pháp luật Việt Nam quy định như thế nào chị Dương? Vâng, thì căn cứ theo điều 6 thông tư 05 năm 2014 của Ngân hàng Nhà nước thì việc mở tài khoản vốn đầu tư gián tiếp nước ngoài tại Việt Nam thì được quy định như thế này. Thứ nhất đó là nhà đầu tư nước ngoài thực hiện hoạt động đầu tư gián tiếp tại Việt Nam thì phải mở một tài khoản vốn đầu tư gián tiếp tại một ngân hàng được phép để thực hiện các cái giao dịch thu chi theo quy định tại điều 7 của thông tư này. Thứ hai là trường hợp nhà đầu tư đã mở và sử dụng một tài khoản vốn đầu tư gián tiếp tại một ngân hàng được phép rồi, tuy nhiên thì có nhu cầu mở một tài khoản vốn đầu tư gián tiếp tại một ngân hàng được phép khác thì phải tiến hành đóng tài khoản đã mở và chuyển toàn bộ số dư trên tài khoản cũ sang tài khoản mới. Và nhà đầu tư lưu ý là chỉ được sử dụng tài khoản mới để thực hiện các cái giao dịch thu chi sau khi mà đã đóng và tất toán tài khoản vốn đầu tư gián tiếp đã mở trước đây. Thủ tục đóng và mở tài khoản vốn đầu tư gián tiếp thì sẽ được thực hiện theo quy định của ngân hàng được phép. Và như vậy thì nhà đầu tư lưu ý rằng là nhà đầu tư nước ngoài khi thực hiện hoạt động đầu tư gián tiếp tại Việt Nam chỉ được mở một tài khoản vốn đầu tư gián tiếp theo quy định của pháp luật. Dạ vâng, cảm ơn chị Dương. Thưa quý nhà đầu tư, bên cạnh các quy định pháp luật đối với nhà đầu tư nước ngoài về việc mở tài khoản vốn đầu tư gián tiếp tại Việt Nam thì pháp luật cũng đưa ra những quy định liên quan đến việc sử dụng tài khoản vốn đầu tư gián tiếp của nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam. Theo đó, tài khoản vốn đầu tư gián tiếp của nhà đầu tư nước ngoài Việt Nam sử dụng để các giao dịch thu chi sau đây. Thứ nhất là về phần thu liên quan tới hoạt động đầu tư gián tiếp của nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam. Thứ nhất là thu từ ngoại tệ trong những tổ chức tín dụng được phép. Thứ hai là thu từ chuyển nhượng vốn góp, cổ phần, bán chứng khoán, các giấy tờ có giá khác, nhận cổ tức, lãi từ trái phiếu và các giấy tờ có giá phát sinh bằng đồng Việt Nam từ hoạt động đầu tư gián tiếp nước ngoài tại Việt Nam. Thứ ba là thu chuyển khoản từ tài khoản thanh toán bằng đồng Việt Nam của nhà đầu tư nước ngoài mở tại ngân hàng được phép. Thứ tư là thu chuyển khoản từ tài khoản của công ty quản lý quỹ, công ty chứng khoán, tổ chức tín dụng và chi nhánh ngân hàng nhà nước được phép thực hiện nghiệp vụ ủy thác đầu tư cho nhà đầu tư nước ngoài, áp dụng trong trường hợp nhà đầu tư nước ngoài thực hiện đầu tư gián tiếp tại Việt Nam dưới hình thức ủy thác đầu tư. Cuối cùng là các giao dịch thu hợp pháp khác. Thứ hai thì tôi xin nói về phần chi liên quan đến hoạt động đầu tư gián tiếp của nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam. Thứ nhất là nhà đầu tư có thể chi thực hiện hoạt động đầu tư gián tiếp tại Việt Nam theo các hình thức được quy định tại của thông tư 05/2014, thông tư ngân hàng nhà nước, ví dụ như là góp vốn, mua bán phần vốn góp, cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài và doanh nghiệp chưa niêm yết theo quy định của pháp luật. Thứ hai là chi mua ngoại tệ tại các tổ chức tín dụng được phép chuyển vốn, lợi nhuận và các nguồn thu hợp pháp ra nước ngoài. Thứ ba là chi thanh toán cho các chi phí hợp pháp phát sinh tại Việt Nam. Thứ tư là chi chuyển sang tài khoản thanh toán bằng đồng Việt Nam của nhà đầu tư nước ngoài mở tại ngân hàng được phép. Thứ năm là chi chuyển khoản sang tài khoản của các công ty quản lý quỹ, công ty chứng khoán và các tổ chức được phép thực hiện nghĩa vụ ủy thác đầu tư cho nhà đầu tư nước ngoài. Và cuối cùng là các giao dịch chi khác.
theo quy định của pháp luật Việt Nam. Vâng, cảm ơn chị Hà Anh ạ. Liên quan đến thủ tục mở tài khoản vốn đầu tư gián tiếp của nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam thì chắc hẳn quý vị đều quan tâm đến cách thức thực hiện cũng như là giấy tờ hồ sơ cần chuẩn bị, đúng không ạ? Thì theo đó thì khi mở tài khoản vốn đầu tư gián tiếp nước ngoài tại Việt Nam thì quý vị thực hiện theo các bước như sau. Bước 1 đó là chuẩn bị giấy tờ, tài liệu theo quy định và theo hướng dẫn của ngân hàng được phép nơi mà quý vị dự tính mở tài khoản vốn đầu tư gián tiếp. Bước 2 là nộp hồ sơ tại ngân hàng. Bước 3 là ngân hàng sẽ tiến hành thẩm định hồ sơ và cấp tài khoản vốn đầu tư gián tiếp nước ngoài tại Việt Nam cho quý nhà đầu tư nếu hồ sơ đầy đủ và hợp lệ. Về thành phần hồ sơ thì sẽ tùy thuộc theo yêu cầu của ngân hàng được phép nơi mà nhà đầu tư mở tài khoản. Tuy nhiên thì thông thường sẽ bao gồm các cái giấy tờ như sau. Thứ nhất là giấy đề nghị mở tài khoản. Thứ hai là văn bản ủy quyền cho ngân hàng để thực hiện chuyển đổi ngoại tệ. Thứ ba là đối với nhà đầu tư là cá nhân thì cần chuẩn bị bản sao hợp lệ của hộ chiếu. Đối với nhà đầu tư là tổ chức thì cần chuẩn bị hồ sơ pháp lý của tổ chức với các giấy tờ như là giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, điều lệ của công ty và giấy tờ chứng cách đại diện hợp pháp của chủ tài khoản. Các giấy tờ này thì phải được hợp pháp và lãnh sự theo quy định của pháp luật. Ngoài ra thì có thể ngân hàng sẽ yêu cầu cung cấp giấy tờ pháp lý cá nhân của những người có liên quan. Thứ năm là các tài liệu khác có liên quan theo yêu cầu của ngân hàng được phép. Ngoài ra thì ngân hàng được phép mở tài khoản vốn đầu tư gián tiếp của nhà đầu tư nước ngoài, cụ thể là ngân hàng thương mại hoặc chi nhánh ngân hàng nước ngoài được phép kinh doanh cung ứng dịch vụ ngoại hối, và nhà đầu tư có thể thực hiện mở tài khoản thông qua phương thức trực tiếp tại quầy giao dịch của ngân hàng hoặc đăng ký qua mạng thông qua dịch vụ điện tử của ngân hàng đó. Cảm ơn chị Dương ạ. Thưa quý nhà đầu tư, nhằm làm rõ hơn thủ tục mở tài khoản vốn đầu tư gián tiếp của nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam thì chúng tôi xin được chuyển qua chuyên mục hỏi đáp ạ. Như thường lệ thì ban biên tập của chương trình đã nhận được rất là nhiều câu hỏi xung quanh chủ đề này, và để giải đáp thắc mắc cho quý nhà đầu tư ở đây thì tôi xin phép được đọc một câu hỏi khá là tiêu biểu. Tôi là người Hàn Quốc từng làm việc ở Việt Nam. Hiện nay tôi đang có nhu cầu đầu tư vào Việt Nam qua hình thức đầu tư gián tiếp và sử dụng đồng ngoại tệ là tiền đô la Mỹ. Xin hỏi tôi có thể thực hiện điều đó được không? Xin mời chị Dương giải đáp câu hỏi này ạ. Trước hết thì xin cảm ơn câu hỏi của nhà đầu tư đã gửi tới cho chương trình ạ. Và tôi xin đưa ra câu trả lời như sau. Căn cứ theo điều 4 thông tư 05 năm 2014 của Ngân hàng Nhà nước quy định về nguyên tắc chung khi mở tài khoản vốn đầu tư gián tiếp nước ngoài tại Việt Nam, mọi hoạt động đầu tư gián tiếp của nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam được thực hiện bằng đồng Việt Nam. Các giao dịch liên quan đến hoạt động đầu tư gián tiếp này được thực hiện thông qua một tài khoản vốn đầu tư gián tiếp được mở tại một ngân hàng được phép theo quy định của pháp luật. Như vậy thì khi nhà đầu tư nước ngoài thực hiện hoạt động đầu tư gián tiếp vào Việt Nam thì để thực hiện các cái giao dịch thu chi liên quan đến hoạt động đầu tư gián tiếp này thì sẽ cần phải mở một tài khoản vốn đầu tư gián tiếp tại một ngân hàng được phép và với đồng tiền sử dụng bắt buộc là đồng tiền Việt Nam. Do đó thì quý vị không được mở một tài khoản vốn đầu tư gián tiếp bằng đồng ngoại tệ. Tuy nhiên thì quý vị có thể tiến hành thủ tục mở tài khoản vốn đầu tư gián tiếp bằng đồng Việt Nam tại ngân hàng được phép, và cùng với đó là thực hiện bán ngoại tệ để đưa đồng Việt Nam vào tài khoản và sử dụng theo quy định của pháp luật. Cảm ơn câu trả lời của chị Dương đối với câu hỏi của quý nhà đầu tư ạ. Kính thưa quý vị khán giả, chuyên mục hỏi đáp vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tư vấn pháp luật của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK ngày hôm nay. Rất mong là thông qua chương trình vừa rồi thì quý vị đã có được cái nhìn khái quát và toàn diện về thủ tục mở tài khoản vốn đầu tư gián tiếp của nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam. Nếu như quý vị có những vướng mắc liên quan tới thủ tục này hoặc cần tư vấn chuyên sâu hoặc cung cấp các dịch vụ pháp lý liên quan đến lĩnh vực đầu tư cũng như các lĩnh vực khác như doanh nghiệp, tố tụng, dân sự, kế toán thuế, xúc tiến thương mại, v.v. thì hãy liên hệ với chúng tôi thông qua đường dây nóng 097 211 8764 hoặc thông qua email info@tlklaw.vn. Chúng tôi sẽ trả lời quý vị trong thời gian sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm và đồng hành cùng TLK trong những chương trình tư vấn pháp luật về đầu tư. Đừng quên nhấn like, chia sẻ video này và đăng ký theo dõi kênh YouTube của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Chúng tôi rất mong nhận được sự ủng hộ và theo dõi của quý vị khán giả. Xin chào và hẹn gặp lại.